Sangha, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach and guide us how to end birth and death, live suffering and attain bliss, and quickly realize non-production. Cung thính đại đức tặng thịnh, vì thứ pháp hội cấp nhất thiết chúng sanh, thiện chiến diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đắc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sananto Suchedo Ye La He Di San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya La Ha Đế Tam Miệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons, which is difficult to encounter. Now that I'm able to see and hear, I will receive and maintain it. I vow to fathom the thus come one true and actual principles. Wu shang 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 wei miao fa bai jian wan jian na zhao yu guo jin jian wen de shou qu yan jie ru lai zhen shi yi. All Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Huineng, Venerable YongHua, and all good, venerable loving people and all good advisors of Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, Liêu Tzu, Sư Phụ, Sang Rần, Người Vị, Chư Gia Rần, Người Vị, Sang Chư Sư, Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, quý thầy cô và quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Tonight is the 11th of January 2020, the new century, I'm told. We are gathered in Way Mountain Temple in Rosemead, California, to continue discussing the 6th Patriarch Sutra. We are presently on chapter 7. It's about faculties and conditions, and on slide number 28. As for background, for those of you who sort of forgot, nhắc lại cái vị một tí. Venerable Huineng went to and encountered this bhikshuni called Wu Jin Zhang. Ngài Huệ Năng gặp cái sư cô đó tên là Vô Tận Tạng. And this lady has some, she's a cultivator, cái người là người tu hành. So she immediately recognized Master Huineng as a good knowing advisor. Và lập tức nhận ra ngay là Ngài Huệ Năng là một cái vị thiện tri thức. So this lady here, this nun here, has Mahayana roots. Cái người sư cô này là cái người có căn cơ đại thừa. That's why she understands the importance of a good knowing advisor. Thầy mới hiểu được cái tầm quan trọng của cái người thiện tri thức. Okay, all of us who understand Mahayana, who practice Mahayana, cái người chúng ta
especially in this country, in the U.S., where Mahayana is new, is taking roots. Nhất là cái xứ Mỹ này là bắt đầu mới có Đại Thừa thôi đó. Okay. The one thing that will differentiate students with Mahayana roots and with non-Mahayana roots is that the people with Mahayana roots are constantly looking for a good no advisor. Quý vị phải nhớ rằng cái thời đại, những cái thời đại mà mạt Pháp này mình đó, và mình có thể nhận được những cái người có căn cơ Đại Thừa ngay lập tức bằng cách là họ luôn luôn đi tìm một cái người thiện tri thức. Okay. In Mahayana, like my late Chinese master told me, trên Đại Thừa mình như ân sư thầy dạy, I believe it's the second lesson he taught me through his American disciples. Venerable Hận Xuân. Thầy nhớ cái bài học thứ nhì mà Ngài Tiến Hóa dạy cho thầy. Okay. Qua cái đệ tử của Ngài là một người Mỹ. Venerable Hận Xuân he's still alive. He's an American monk who's been with Master YongHua for since the beginning, more or less. Thầy Hận Thuận là một người đệ tử người da trắng của Ngài Tiến Hóa mà ở với Ngài Tiến Hóa từ lâu rồi, từ ngay lúc đầu luôn, thuở hàng vi luôn đó. And he learned a lot from Master YongHua, học hỏi nhiều lắm. And so he told me because back then I couldn't speak Chinese, and when you stay at the CTTB, the only people who can speak Chinese to you is Caucasian people. The Chinese, they hardly speak Chinese at the CTTB at all. Hardly speak English at all. Cái mà thành cái thời của thầy đó, ít người mà nói tiếng Anh được lắm. Họ nói tiếng Tàu với nhau không à, hoặc tiếng Việt. Còn là nói tiếng Anh thì phải nói chuyện với người Mỹ. And I lucked out because this man here has been attendant of Master YongHua for many years. Thầy rất là may mắn tại vì ông Hận Thuận này là thị giả cho Ngài Tiến Hóa rất nhiều năm rồi. He trained him in a lot of things. Dạy Hận Thuận nhiều cái lắm. And even though Hận Xuân, Dharma Master Hận Xuân, his công phu is not that high, mặc dầu cái công phu ông này không được cao lắm. Okay. Too many afflictions, phiền não nhiều quá. The Americans have too many afflictions. Người da trắng nhiều cái phiền não quá này. And many issues, nhiều vấn đề lắm. And but he used to repeat to me what Master YongHua used to tell him. Thầy thích ở chỗ là Ngài chuyên môn là nhắc lại những lời thầy Ngài Tiến Hóa dạy cho ông. So he said, so one day he asked Master YongHua, I said, Master, what is Mahayana? Ngày kia thầy Hận Thuận mới hỏi Ngài Tiến Hóa đó, Đại Thừa là cái gì? What is Mahayana? Okay. Because he was a Thai monk, and then who returned to lay life. He went to Thailand and became a monk over there. Tại thầy Hận Thuận lúc trước là qua xuất gia bên Thái Lan đó. Okay. Thailand is the best Hinayana training ground. Period. Thái Lan là cái chỗ mà huấn luyện tiểu thừa là giỏi nhất trong thế giới này. In the whole world, they're the best. No one comes even close. Không ai mà tới gần được cái trình độ của tiểu thừa của bên Thái Lan. No one. And so he went there, and then he came back, and then he decided to leave the home life under Master YongHua. Because he's unhappy with the Hinayana teachings. Thì sau này ông này mới về lại xứ Mỹ này, tại vì rất thất vọng về cái tiểu thừa. And so when he learned from Master YongHua, I said, so of course he's curious about what's Mahayana. Thì đương nhiên khi mà ông thầy này mà gặp Ngài Tiến Hóa, nó hỏi ngay lập tức là bạch thầy cái Đại Thừa là cái gì? And Master YongHua said, and that's what he told me. Hận Xuân told me in his own mouth. He said, Master YongHua says. Ngài nói,
Ngài Tiến Hóa nói Đại Thừa là thiện tri thức của ông. Mahayana is your good knowing advisor. And it stuck with me all these years. Đó là những bài học thầy thấy rất cảm ơn. I'm very grateful to Master Heng Xuân for teaching me that. Thầy không hiểu tại sao nữa. Đều từ tới ngày hôm nay vẫn còn, thầy còn nhớ tri ân thầy Hân Thuận ở chỗ đó. It stuck in my mind all these years. Nó dính trong cái đầu của thầy. So as soon my master died, I started looking for a good no advisor. Sau khi Ngài Tiến Hóa chết, thầy đi kiếm. I looked and looked and looked everywhere. Kiếm khắp hết tất cả mọi nơi. Okay, so that's what it is. The mindset of a person who practices Mahayana based on our tradition is to constantly be seeking for a good no advisor. Thành cái tinh thần của Đại Thừa của mình là chuyên môn đi cầu, luôn luôn đi cầu người thiện tri thức. I'm still looking for one. If I find someone who's a wise monk or a wise nun, I would find ways to go near them, to learn from them. Ngày hôm nay thầy vẫn kiếm thiện tri thức như thường. Thầy biết những cái người mà giỏi đó, thầy muốn xin tới để học hỏi với người ta. Okay. So this nun here, Wu Jin Zhang, cái sư cô này, she's convinced that Venerable Huệ Năng is a worthy good no advisor. Thành sư cô Vô Tận Tạng này đó, là tin rằng ngài Huệ Năng là một cái vị thiện tri thức, đại thiện tri thức. Okay. So she told her family to host him. Thầy mới khuyên gia đình thỉnh ông sư này về nhà, okay, ở nhà họ. So he stayed at their household. Thành ngài Huệ Năng mới tới ở trong nhà của cái sư cô này, gia đình sư cô này. They're quite well off, ngài giàu. Okay. And she told everyone. Sư cô mới nói tất cả mọi người là cái ông sư này là rất là giỏi. She told everyone that this monk is a very special monk. We better find a way to keep him around. Ông sư này rất là người đại tri thức. Thành ra phải tìm cách giữ ông lại. And make offerings to him, cúng dường cho ông. And learn from him, học hỏi ông. And her nephew happened to be a Confucian scholar. Rồi cháu của cổ là một cái người học giả bên nhà Nho. And so when he heard about Master Huệ Năng, he was very intrigued. He said, "Well, I have great respect for my aunt." Thì khi nghe nói tới ngài Huệ Năng thì cái ông nhà Nho này đó, Chí Lược này đó, rất là nể sư cô này. He knows her aunt has công phu, biết là cái sư cô này có sức, có công phu, thành ra tin tưởng cô. So he said, I would love to have a talk with him and find out for myself. Mấy ông nói tối nay, lập tức tối nay xin tới gặp ngài Huệ Năng để thỉnh vấn ngài Huệ Năng. And so he asked Venerable Huệ Năng about what's in common between Confucianism and Buddhism. Mới hỏi là cái sự có khác biệt, cái là cái giống nhau của cái Nho giáo với Phật giáo chỗ nào. Okay, and so the Venerable Huệ Năng said there's some in common and some not in common. Huệ Năng mới trả lời có những cái giống nhau, có những cái không giống nhau. Okay, and so he said what is common is that, just to give a few examples, một cái ví dụ cái gì mà nó giống nhau is that the Confucians talk about middle ground, and Buddhists talk about being apart from attachment. Thì ngài mới nói là
là cái giống nhau ở chỗ là bên nhà Nho nói là trung dung, mà bên Phật giáo thì nói là không lìa cái chấp trước. Okay. So he explained the difference. Rồi ngài mới giảng nghĩa cái trung dung nó vì là cái lìa cái chấp trước giống nhau chỗ nào. And now he talked about, now we're on slide 28, and the Master Huệ Năng continued. He says, Confucian talks about the five constants, or the virtues. The Buddha upholds the five precepts. Rú wei wu chang, phổ trì wu jie. So he says that for the Confucians, they talk about the five kinds of virtues. Thì ngài nói bên nhà Nho thì nói 5 cái đức, và bên Phật giáo thì nói là ngũ giới. Okay, and he further explains. Ngài nói tiếp. The benevolent, on slide 29, the benevolent does not kill, the righteous does not steal, the proper does not have sexual misconduct, the wise does not drink, the trustworthy does not lie. Yi ren zhe bu sha sheng, yi zhe bu dao jie, li zhe bu xie yin, zhu zhe bu yin jiu, xin zhe bu wang yu. It's no Vietnamese. Okay. Thì nói là cái người mà có nhân á, cái nhân người có nhân, người nhân á, thì không có sát sanh, người có nghĩa thì không có ăn cắp, người biết lễ đấy thì không có tà dâm, người có trí huệ thì không có uống rượu, và người có lòng tin á, thì không có nói láo. Alright? And so these are the five Buddhist precepts. Đây là 5 cái giới của cái người của cái bên bên Phật giáo mình. So that corresponds to the five virtues of Confucianism. Thì 5 cái ngũ giới nó liên hệ với 5 cái đức, 5 cái thường của bên đạo, bên Nho giáo. So in Confucianism, they talk about ren, they talk about humaneness, benevolence. Bên Nho giáo tao nói mình cái người phải nhân ái, thì cái đó là vì có lòng nhân nên không có sát sanh. If you are benevolent, if you are humane, then you don't commit killing, you avoid killing. Okay? If you have principles, okay, if you're righteous, nếu quý vị có nghĩa, then you do not steal, thì đừng có ăn cắp. Okay? If you know about etiquette, nếu quý vị biết lễ đó, then you will not do have sexual misconduct. Thì không có lễ thì không có tà dâm. And if you have wisdom, mà người có trí, then you will not drink alcohol. Không có trí thì không bao giờ làm cái gì để mất cái trí của mình. If you have wisdom, you wouldn't do anything. Like drinking alcohol which will surely make you lose your wisdom. Okay, make your mind become hazy and unclear. Thành ra uống rượu nó khiến cái tâm chúng ta nó bị mê muội, bị mơ hồ. And those who are trustworthy will not lie. Mà những cái người mà có tín, có uy tín thì không bao giờ nói láo hết. Okay. Questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? It's just a beautiful explanation of the five Confucian virtues versus the five precepts. Quý vị thấy không? Ngài giảng cái ngũ giới so với cái ngũ thường của bên Nho giáo rất là tài, rất là hay. Okay. I'm amazed at how precise he is for someone who's uneducated. Thầy luôn vẫn
thán phục ngài Huệ năng, cái trí huệ từ đâu mà có, mà không bao giờ học thức mà sao mà biết cái nho giáo luôn nữa. Okay. Next, slide number 30. Confucian talks about loyalty and filiality. The Buddhist talks about kindness and compassion. There's much in common. Thì ngài nói tiếp, cái người nhà Nho đó thì nói về cái sự trung thành và cái sự báo hiếu. Người nhà Phật thì nói về cái từ bi. Thành nó có sự nó giống nhau chỗ đó. Okay. The Confucius came into China when there were the country was in chaos. Cái thời ngài Khổng Tử đó, cái nước Tàu nó rất là hỗn loạn. Okay, so he's one of the great scholars and great philosophers who was keen on educating people, providing education for everyone. Rồi đó ngài Khổng Tử là người chủ trương và giáo dục cho tất cả mọi người. Before that, education reserved for the privileged and the rich. Lúc trước đó, cái người nhà giàu mới có thể đi học được. Whereas Confucius would open the school, have his school open to everyone. Hồi đó, ngài Khổng Tử lập cái trường ra là ai tới học cũng được hết. They don't have to pay. They didn't have to pay. Học trò không cần phải trả tiền. So a lot of his disciples were very poor. Hồi đó học trò ngài Khổng Tử rất là nghèo. Okay, just like our disciples here. Giống như học trò chùa mình vậy, đại đa số cũng nghèo. Most of us are very poor. And at the same time, Confucius taught the rulers and the kings and the queens. Cũng đồng thời ngài Khổng Tử cũng dạy cái lý thuyết dạy cho những cái người nhà lãnh đạo, người cầm quyền thế. So he talked about, he stresses about loyalty and filiality to everyone. Tại ngài nhấn mạnh về cái sự trung thành và cái sự báo hiếu. Okay. And what is common between filial and loyalty? Why do you need to be loyal? Tại sao phải cần cái trung thành? Okay. Why do you need to be filial? Tại sao mình phải báo hiếu? This is what the new world, the new era doesn't no longer stresses. Cái thời buổi này không có ai nhấn mạnh chuyện này nữa hết. Internet, yes. Chun has a question. In the past few slides of the commentary, where does the Chinese text come from? It says the 6th Patriarch said so and so, but it sounds like a story made up by people later. She's referring to the dialogue between Liu and the 6th Patriarch. So where does the text come from? This is the conversation, supposedly the conversation recorded between the 6th Patriarch and Liu Chulue. Okay. Cái lời này là cái chữ Tàu, nó từ cái sự câu chuyện. Người ta thâu lại, ta biên chép lại giữa ngài Ngũ Tổ và ngài Lưu Chi Lược. Alright? Supposedly it's that text. And so Confucianism stresses loyalty and filiality. Thành ra cái nhà Nho đó nhấn mạnh cái đạo trung thành với vua, trung thành với cha mẹ mình, báo hiếu cho cha mẹ mình. Filiality is a form of loyalty as well. Yes? Báo hiếu cũng giống như một cái loại trung thành. Right? So why loyalty? Why filiality? Tại sao phải trung thành? Tại sao phải báo hiếu? Nowadays we don't talk about this anymore. Thời buổi này không ai nói chuyện trung thành nữa, không ai nói chuyện báo hiếu nữa. It's a sign of the times. Cái thời đấy như vậy.
back then, China is in totally chaotic. Cái thời đó trên tàu đó, nó rất là hỗn loạn. So everyone is for themselves. Ai cũng tự như vậy. It's no different from our times. Nó không khác cái thời buổi này, cái thời đại này hết. Okay. So Confucius came along and said, you have to be loyal to your king. Ngài Tổng Tư như vậy, quý vị phải trung thành với nhà vua. You have to be loyal to your parents. Mình phải trung thành với cha mẹ mình. You phải filial to your parents. Phải trả hiếu cha mẹ mình. Okay? So, meaning that by being loyal, then you have order in the country. Mình trung thành với nhà vua, thì có cái sự trật tự. Thank you. Trật tự trong cái nước. When you filial to your parents, there's order in the family. Nếu mình trung thành, mình báo hiếu với cha mẹ thì cái gia đình nó có trật tự. That's how you establish order. Đó là một cách rất là hữu hiệu để mình có cái sự trật tự trong cái xã hội, trong gia đình. So you have order in the family, order in the country. So he stresses the order in a country as a whole, and that's built from the order from the individual families. Nên quý vị thấy không? Dạy là cái sự trật tự trong cái xã hội đó, nó đạt được bằng cách có sự trật tự của mỗi cái gia đình, trong mỗi gia đình. Agree, disagree? Đồng ý không đồng ý? Okay. Loyalty also requires you to be grateful. Cái trung thành là tại vì mình có cái lòng biết ơn. You're grateful to your king who provided for you, who gave you all, bestowed upon favors upon you, provide you with protection, and so forth. Mình trung thành với ông vua thì mình tỏ cái lòng biết ơn đã ban bố những cái phước cho mình, những ơn huệ cho mình, đất đai, nhà cửa, sự an ninh. Yes. Even we as monks need to treat the kings differently than a regular person, as a lay person. Ngay bên Phật giáo mình, nhà vua là được miễn ra, được có cái sự đối đãi đặc biệt. We look at the king differently than a lay person. Chúng tôi đối đãi nhà vua nó khác là đối đãi với người bình thường. Okay? That's our tradition. Okay? That's our form of loyalty to the king. Đó với chúng tôi người xuất gia vẫn có cái sự trung thành với nhà vua như thường. Okay? And so that loyalty is important. Cái sự trung thành nó rất quan trọng. If you nowadays, what's disappointing when I see the news and what's reported in the news, bây giờ thầy đọc, nghe tin tức, thấy tin tức. You see, everyone has no more sense of loyalty. You're only loyal to the money. You're loyal to yourself. Thời buổi này không còn cái sự trung thành nữa, chỉ trung thành với tiền, trung thành với cái lợi thôi, trung thành với cá nhân mình thôi. Okay. The Asian cultures, like when I was growing up, the Japanese companies used to have something called lifetime employment. Thời thầy lúc mà thầy mang trưởng thành lên, những cái hãng bên Nhật, nước Nhật, họ có là quý vị được cái việc là giữ cái việc cả đời luôn. So the companies were loyal to their employees. Cái thời họ rất là cái hãng rất là trung thành với nhân viên của họ. And soon enough, with the pressure of profit, từ từ khi cái hãng nó có sự áp lực của cái sự tiền lợi tức, they drop that, bỏ hết rồi. I don't think any company in the world has a lifetime employment anymore. Thì thật bây giờ trên thế giới này chắc không có hãng nào mà có sự trung thành nữa. Okay, because loyalty is a two-way street.
Tại cái sự trung thành đó là nó hai chiều. The king deserves our loyalty because he's loyal to us. Cái người vua đó xứng đáng cho cái sự trung thành với mình, tại họ phải trung thành với mình trước. You know, you become a king because you first were loyal to your supporters. That's how cause and effect wise your supporters are loyal to you. Thành ra quý vị thấy không? Nhà vua làm vua được là tại vì là lúc trước đó, trong quá khứ đã rất trung thành với những cái người kia rồi. Thành bây giờ được cái quả là bây giờ những người ta trung thành lại với mình. Okay. Questions or comments? And I see nowadays it's very disappointing to me that politicians and kings of the country are only in it for themselves. Cái thầy rất tiếc cái thời buổi này, những người chính trị gia, những cái tổng thống này là chỉ là lo cái thân của họ thôi. They need to make a buck, lo làm giàu thôi. To gain more power, tìm để nhiều quyền thế hơn thôi. It's sick. Okay, and that's why your society is like that. Then, if the leaders are like that, and society becomes chaotic and rotten and corrupt. Cái người lãnh đạo mà như vậy đó, thì cái xã hội nó sẽ bị hư hoại và sẽ bị tham nhũng, sẽ bị tồi bại. Yes, question. When the king or the government asks the monk or nun to do something that's against the precept, which one goes priority? They cannot tell us to do anything. But then you're still loyal to the country. Loyal doesn't mean we have to break precepts. Okay. Because there was historically Korean monks went to the war. Yes. Because the king requested. Yes. So that is still not recommended for a monk or nun to do so. No. In our world, no, absolutely not. Người ta nói là hàng bên Đại Hàn, người ta ông vua yêu cầu mấy ông sư đi đánh giặc, thì mình sao? Thầy nói bên Phật giáo mình không có chuyện đó. We don't do that because we have a precepts against killing. If you go to war, you have to fight. You have to be prepared to kill someone for your country. Muốn đi đánh giặc là mình phải sẵn sàng sát nhân để mình bảo vệ cho tổ quốc mình. In Buddhism, you can kill us, but we will not kill you. Bên Phật giáo mình, quý vị có quyền giết chúng tôi, thì chúng tôi không có quyền giết quý vị. We have no right to kill you. Ok? Phật giáo mình rõ ràng, mình không có quyền giết người ta. Okay? Người ta có quyền giết mình không có quyền giết người ta. It's against our precept. Không có quyền giết. Absolutely not. As a monk and nun, mình không có quyền đó. So if you go to enlist in the armed forces and your country is invaded and you're holding a gun, what are you going to do? Bây giờ quý vị đi lính rồi mà bị nước nó bị xâm lăng rồi giặc nó vào, quý vị cầm cái súng trong tay, quý vị không làm gì bây giờ? Yeah. You kill them, you no longer a monk. Giết người ta mình không còn làm người sư nữa. But you don't kill them, then you're not a soldier. Mình không giết người ta, mình đâu phải là lính đâu. So what do you do? I moved to Canada. Bắt thầy mà đi lính, thầy sẽ dọn qua nước Da Nó Đại ngay. Okay? Yes. So if the country was invaded and then you're still alive because you refused to go to the army, then if you serve the new government who invaded your country, that means you're not loyal to your country. It's not my king. Or you don't serve. I'm loyal doesn't mean I have to. I'm loyal to my Buddha first. Oh. The king second. Thầy trả lời nói quanh nó co làm cái gì? Mình trung thành với Phật mình trước, xong rồi mình trung thành với nhà vua sau. Buddha is the wise person. Your king is not necessarily as wise as the Buddha. Đức Phật mình trung thành, mình có thể đặt lòng tin nó được. Còn ông vua mình trung thành không thể nào mà thế cái sự trung thành của mình đối với Phật được. Okay, so
I really sympathize. I don't know what I would do if I had to go to a country where I need to enlist in the armed forces as a left-home person. I would really have a hard time. Okay. Đối với thầy, thầy may mắn ở chỗ là không bị cái chuyện đó. Với trường hợp có những cái tổ quốc người ta bắt người ta, ông sư, người phải đi làm lính, cái đó thầy làm không được. I can't. I would rather return to lay life. Okay. And do the enlist in the army and the armed forces, and then become a monk again, or a nun again, or Đối với thầy, những cái trường hợp như vậy mình tránh bằng cách là mình làm những cái đi lính trước, rồi xong rồi làm xong bổn phận người lính rồi mình mới xuất gia sau. It's best to take care of those obligations before you shave your head. That's what I would do. Cá nhân thầy sẽ làm như vậy. Okay. Yes. Question. Is there a Green has a question here? Regarding filiality and loyalty, currently we have a weird situation where the children are the leaders of the house, where parents are actually serving the children. They take care of, the home for them. They have to listen to the children, take care of the children's children, and the children would pay the parents also, and parents have to put up with the children. Also, in terms of like language and knowledge, children are leading the family, so not the parents. Now, what kind of karma are we dealing in this situation? Is so it the you're talking parents' about karma? the immigrant family where the parents don't know the customs of the country and language, okay? And therefore the children are more knowledgeable, yes? So they know a lot more about life here in this country. Yeah. It's an immigrant family. So should we be loyal to our parents? Or should they be our leaders or what? What's your question? What is the karma that is going on? Because it seems to reverse, like the time you were talking about back into the old time, where parents even seem to be more knowledgeable. They are the leaders of the house, and the children learn language and other things from the parents. Parents are model. But nowadays, the parents have to put up with the children. They have to listen to the children. They get paid from the children. And they get pissed up and things like that. And children know better than parents in terms of, a lot of the current technology and other things. So the role and everything seem to be reversed. What is going on in terms of Buddhist karma? Is it the previous karma of the parents or the children or the end Dharma time? What is going on? That's a mouthful right there. Okay. Each case is different. Mỗi gia đình bây giờ nó khác, especially for the immigrant family, những cái người mà di cư qua đây đó. Of course, the parents are not as well educated or as well as knowledgeable about life in this country. Tuy nhiên tới cái xứ này mà sao mà cha mẹ mà có sự học vấn hoặc là có cái sự hiểu biết bằng con cái được. Okay, it doesn't mean that their voice are not heard. It's not true. What you're talking about is not true at all. Yes, the children know about money and they manage money better than the parents and so forth. They invest money better, they know how to buy houses and so forth, and cars and so forth. Thank you, Lord. But the parents still you should still be filial to your parents. You don't understand the concept of filiality. Filiality, go back to the literature about filiality, Asian literature about filiality. Read up on that. It's profound, very, very profound, very beautiful concept of filiality, and apply that. And you see those concepts of filiality are not necessarily in contradiction to the running of money or the knowledge at all. Okay? It's about how you should treat your parents properly. Okay?
Thành ra thì cái cô này hỏi là tại cô không hiểu về cái đạo hiếu của người Á Châu mình. Cái đạo hiếu mình Á Châu nó hay vậy, sợ nó có những cái hiếu, cái lễ hiếu đó nó rất quan trọng. Nó đâu có liên hệ tới chuyện tiền bạc với lại chuyện quyền thế hay là chuyện học thức này nọ đâu. Okay, not at all. Okay. Yes, internet has a question. They're saying Confucius took a bundle of dry meat as tuition. Sorry? He took a bundle of dry meat as tuition. Yeah. A lot of his disciples are very poor. They didn't offer him anything at all as a condition to be a student. It was like a 见面礼. It was a 见面礼. Yeah, they usually back then the students would go to the master, and in order to be admitted, they had to present with the gifts. But many Confucius disciples very poor. They had nothing. They didn't bring anything at all. They still were accepted. That's a first in the history of Chinese education. Từ xưa đó, tức quý vị muốn đi học á, phải đem cái lễ vật tới cúng cho thầy, thì thầy mới nhận cho vào học được. Okay. Còn đời xưa ngài Ngũ Khổng Tử là một những người đầu tiên á, mà nhận học trò, mà học trò không cần cúng, không cần cho gì hết á, nghèo không có tiền cho vẫn cho vào học như thường. Okay, would allow students come in and live as parasites of him. Nhận học trò vào, nuôi nấng học trò này nọ. And when they ran out of money, they starved together. Hồi đó nhiều học trò quá, thành ra thầy trò đố meo đố mốc, khi hết tiền đố meo đố mốc. Okay, that's typical of Khổng Tử. He was constantly running out of food to eat. Hồi đó Khổng Tử nghèo dễ sợ lắm, luôn luôn bị hụt gạo. Thầy trò đố meo đố mốc với nhau. So master, teacher and pupil were so hungry so often. Thành đói dễ sợ lắm. Okay? And that's part of the training. Rồi even though he's famous, mặc dù nổi tiếng, okay, he had some royal patronages, có nhiều ông vua, ông hầu ủng hộ. But every now and then he did run out of money or food. Rồi lúc mà đi lang thang, có nhiều khi và hết lương thực, rồi cũng đói khổ dễ sợ. Okay, and that's the loyalty they had towards each other. Đó, sự trung thành giữa thầy với học trò với nhau. All right. And for the Buddhists, we talk about kindness and compassion. Ở Phật giáo mình dạy về cái từ và bi. Okay. Instead of loyal filiality, we talk about kindness and compassion. Thì Phật giáo mình dạy về cái từ bi đó. All right. My master YongHua, also stresses that in Mahayana filiality is number one. Ngài Ninh Tuyên Hóa cũng dạy luôn nữa cho đệ tử của ngài là cái báo hiếu đó là số một, đức số một trong cái Phật giáo mình. The Buddhist teaching is that filiality is precepts. Phật giáo mình nói đó, là cái báo hiếu đó là giữ giới. So far so good. That's the Buddhist teaching as well. You keep precepts. That's how when you filial to your parents, you actually are keeping precepts. Cái việc báo hiếu đó, Phật giáo mình nhận ra đó là đó thiệt ra mình đang giữ giới. Okay, you being a moral person when you practice filiality properly. Khi mà quý vị giữ hiếu đó, thụ hiếu đó, thì quý vị là đang sống cuộc đời có đạo đức. Okay, and to the point where his disciples are, even his second generation Buddhists here in this country, Mahayana second generation, are constantly saying that that we need to be filial. Thành ra thành cái đệ tử Ngài Tuyên Hóa nói cái đời thứ nhì của thầy đó, về cái thường nói là cái Phật giáo mình là giữ giới. Okay, Master Hayden took a step further. Ngài Tuyên Hóa, ngài Huệ Năng dạy còn cao hơn tí nữa. He says, you filial to prepare you for kindness and compassion.
thành quý vị báo hiếu để phát triển cái lòng từ bi. If you feel you and you don't open your wisdom, then you don't know how to be filial. Nói cách khác, nếu quý vị báo hiếu mà không chịu mở trí huệ của mình, quý vị không biết báo hiếu. Filiality, for you who are confused, is building a foundation for you to become enlightened. Cái báo hiếu này đó, như người Tàu ta dạy như vậy đó, okay, là tại vì nó giúp quý vị xây gầy những cái nền tảng để sau này quý vị đắc đạo. Okay. Is that clear? This is what the Chinese teachers don't explain to them followers, to their followers. Vậy nên người thầy Tàu không giảng cái này cho người đệ tử người Tàu. Because they're not clear, that's why eventually they don't believe in it anymore. Tại vì không giảng rõ ràng, nên sau này người Tàu không tin nữa. Even the Chinese don't believe in filiality that much anymore. The young generation, okay? They become like they're adopting the Western values instead. Cái ngay cái người Á Châu bây giờ người ta không còn tin tưởng về cái báo hiếu nữa, mà thay vì đó họ tin về cái hệ thống giá trị của cái người Tây phương. Okay. Yes, question. There are two questions here. Câu hỏi. Yes. How far does filiality go? Does it apply to great grandparents? Is it only to your father's grandparents and not to your mom's grandparents? You start with your parents, and then you find out. Right now, you don't want to find out. You first find out. You want to know about grandparents. If I were you, this person, I would find out how I can be filial to my own parents first. You get started first. Hỏi vậy để mình bái hiếu cha mẹ mình, hay bái hiếu tổ ông cố bà nội hay là bà ngoại này, hay là lên bao lâu? Thầy nói là khoan nói chuyện xa vời đó, tập bái hiếu cha mẹ mình cái đã. You understand how filial your parents naturally understand how to be filial to what filiality is about. Raise your hand. Giơ cái tay lên người ta mới biết được. Báo hiếu với tiền thôi hả? She said now she's only filial to money. Cô có ngân chỉ báo hiếu với tiền thôi. Again, people don't understand. The Chinese don't understand. The Chinese Buddhists don't understand anymore. Phật giáo người Tàu không hiểu chuyện đó. They say that Master YongHua says filiality is a virtue number one. Filial, then you are not a Buddhist. Như học trò ngài Thiên Hóa nói là quý vị mà không báo hiếu, không hiếu là quý vị không phải là Phật tử. Hả? Phải không? Như thị. But I like to point out to them, this is what the 6th Patriarch is saying. He says that we Buddhists should be concerned about kindness and compassion, because that's why I'm stating that filiality is for the goals of filiality. You practice filiality, you do it right, you are able to develop your kindness and compassion. If you are filial and you're not any kinder, you're not any more compassionate, then you are not filial at all. It's filial you think. Thành thầy nó ngược lại. Mấy cái đứa mà nó cứ mở miệng nó nói là ông thầy tôi dạy là phải báo hiếu, mà quý vị mà không có hiếu là cái người này không phải là Phật tử. Thầy nói ngược lại. Nếu như quý vị hiểu cái pháp mà ngài Thiên Hóa dạy đó, thì cái hiếu này để giúp quý vị gây cái nền tảng để quý vị trở thành có cái tâm từ bi hơn. Và nếu như cái tâm cái vị nó không từ bi hơn, có nghĩa là quý vị không biết báo hiếu. Okay? Buddhist teaching is a lot deeper. Cái Phật giáo mình á, cái lời dạy nó sâu hơn, nó thâm sâu xa hơn nhiều. Okay? The Confucianism is only the starting point.
that grows into Buddhism. Cái nho nhà nho đó, đạo nhà nho đó là chỉ cái bước đầu. Okay? They only speak in terms that people can understand, can identify with. Cái nhà nho là dạy vì những cái mà mới bước đầu thôi. But Buddha doesn't take it far enough. Nó chưa đủ, đi xa đủ. Okay? That's why the Buddha has to appear in the world and said, yes, now you feel you. Next, you have to be kind and compassionate. Bởi vì Đức Phật mới thấy như vậy rồi mới hiện ra mới nói, tụi bay bây giờ đã có hiếu rồi, thì phải cái hiếu này phải trở thành từ bi mới gọi là hiếu đúng. Otherwise, your filiality, your loyalty is basically dead end. It's not loyal enough, it's not filial enough. Nếu quý vị mà không trở thành từ bi hơn thì quý vị trở thành cái lòng trung thành, cái sự báo hiếu quý vị nó vẫn chưa tới nơi tới chốn. It's not ultimate. Kindness, compassion is ultimate loyalty and filiality. Nói cách khác là cái từ bi là cái trung thành và báo hiếu cao nhất mà có thể có được. Yes, internet. Observing vegetarian and non-luxurious things during the 49 days for the deceased, is that a form of filiality? Yeah, that's a form of filiality, yes. Không nhìn ăn chay, không gì đó, làm chuyện tốt trong lúc mà thời gian 49 ngày là một cái nghĩa là cái chữ hiếu. That's very good. Next. No question? Okay. Growing up in Korea, we learned a lot about filial, but then after I came to America, I feel there's a limitation because we are taught to provide more material things in order to be filial to the parents. That's only one form of filiality. There's a lot more you can do in terms of filiality. Right, but life then, is not centered around money. Right, but then the way we are educated more focused on how to provide and comforts and things like that in education in terms of being filial. Yes. But then recently, after left home life, I realized it's really, I don't know if I'm crazy, but I feel it's very being filial because my parents have changed a lot throughout this process. You are not filial? I don't understand. I feel that after I left home life, I realized that actually it's being a different way of being filial. Yes. Because they have chased after success and money and provide financial support. Yes. But then now It is said in Buddhism, when you shave your head and live a home life and cultivate, your being is one of the highest form of filiality. Cái Phật giáo mình nói rằng về cái chuyện báo hiếu đó, khi vì mà cạo da, cạo đầu, xuất gia và mà tu hành đó, thì đó là một cái loại báo hiếu mà cao nhất mà có thể có được. Okay. If you become enlightened, that's the highest form of filiality possible. Khi mình đắc đạo đó là một cái loại báo hiếu mà cao nhất quý vị có thể có được. Okay? This is Buddhist teaching. Đây là Phật giáo của mình. Not these idiot disciples of Master Shen who says, you know, I must provide for my mother, for my father. That's a very low form of filiality. Không phải như những cái đứa học trò dốt nát của Ngài Tiến Hóa đó, nó cứ nghĩ nó hiểu pháp Ngài Tiến Hóa, nó nói là tôi báo hiếu là tôi phải nuôi cho cha mẹ tôi. Cái đó là một cái loại đại hiếu rất là thấp. Okay. It's just the same as loyalty to your king. Nói cách khác, nói hơn nữa, chẳng hạn mình nói mình trung thành với nhà vua. What makes you think killing the king's enemy is being loyal to him? Cái vị nghĩ lại cho coi. Nếu như mà cái vị làm trung thành với nhà vua bằng cách là giết những kẻ thù nhà vua đó, cái đó thì sự trung thành là không. Now your king has killing karmas, he has to repay. Mình giết kẻ địch của nhà vua thì bây giờ nhà vua phải có cái nợ máu mà nhà vua phải trả.
You kill on behalf of your country. Your king has to pay for it. Cái vì giết người vì tổ quốc thì nhà vua phải trả chứ quý vị tưởng chơi hả? You think it's free? Wow, look at that. New toy. Okay. Any questions or comments? Now all the children are coming. So kindness and compassion is the highest form of loyalty and filiality. Thầy nói về cái trung thành và cái báo hiếu đó, thì cái từ bi là cái mà nó cao nhất có thể có được. Alright? Questions? Okay. Slide 31, tấm 31. Liễu asked, what is not in common? Thì cái ông Lưu đó mới hỏi là cái gì mà không có, cái gì nó khác nhau. The Patriarch replied, Confucian picks up the fruit, the Buddhist plants the tree. Thế Ngài Lục Tổ mới trả lời, nhà Nho đó thì nhặt cái trái, nhà Phật thì trồng cái cây. And Liu, of course, says, frankly, I don't get it. Please instruct me. Ông Lưu mới nói, tôi không hiểu. Thật ra tôi không hiểu. Ngài nói ông giảng giùm tôi. Liễu問何謂不通主答如什么十果佛在树。刘说十不解，请开悟。不解。Lương hỏi. So slide 32, tấm 32. The Patriarch says, ordinary people taste the fruit. That doesn't go into the mouth, there's no flavor, doesn't go into the stomach, doesn't know its property. I don't know why I 主解说凡人尝我不进口，不知其味，不下肚，不知其性。I fail to see. I don't. Maybe the Chinese can help me out. I fail to see the connection between 尝我 the taste of fruit, but then why is it 不进口? You tasting it, then meaning you it enters your mouth already. I don't get it. How come it's only 2 microphones? The 不进口 and 不知其味 is connected together. 不进口 doesn't connect with 凡人尝果. How? Huh? 不进口是跟后面那句不知其味，不进口不知其味，不下肚不知其心，凡人尝果是另一部分。I don't get it. You taste the fruit. So the ordinary people taste fruit. If they do not put it into their mouths, then they don't know the flavor. If the fruit doesn't go into the stomach, then they don't know its property. I see. Okay, then. I see now. Okay, it's my Chinese is inadequate. Tiếng Tàu thầy nãy giờ thầy thèn hiểu phần này. They taste the fruit, but it must go into their mouth. Otherwise, they don't know the flavor. They don't know, and it needs to go into the stomach because otherwise they don't know its
nature, its properties. The translation it should be slightly different. So let me fix it. Otherwise, because this part is kind of interesting. But if it doesn't go into the mouth, he doesn't know the flavor. If it doesn't go into the stomach, he doesn't know its property or nature. Better? Okay, I'm glad I asked, because otherwise my Chinese has improved as a result. Cái ý như này là ăn trái cây là tại vì phải cần nuốt vào miệng mới biết là cái mùi vị, phải nuốt vào bao tử mới biết được là cái dinh dưỡng nó ra sao, cái giá trị nó chỗ nào. So far so good. Continue to 33. The Buddhists plant trees, and they are resolved to plant sharp roots. The fruit is after, the tree is before. The fruit is the end, the tree is the core. The good roots for sure gives good fruit. Bad root will for sure gives bad fruit. Phổ cha Cải Shu Đinh Chữ Li Gân Đinh Chữ Li Gân Wo Wei Hou Shu Wei Xian Wo Wei Mo Shu Wei Bẩn San Gân Bi Jie San Guo Ơ Gân Bi Jie Ơ Guo. Nói người nhà Phật á, thì trồng cây là mình muốn trồng cái thiện cái lợi căn. Cái trái đó là chỉ sau cái cây thì cái trái đó là cái ngọn, và cây là cái gốc. Nếu mà trồng thiện căn thì có được thiện quả, nếu trồng được ác căn thì có được ác quả. Okay, so what he's saying is it's typical of worldly understanding. Là Ngài nói giống như cái thế gian pháp này, cái sự hiểu biết trong thế gian này, we are attached to marks, to things we can observe, we can experience. Cái thế gian pháp á, là cái mà quý vị chấp tướng, mình thấy mình chỉ tin những cái mình có thể thâu thập được, thâu nhận được, quan sát được. Okay? Worldly Dharma is based on marks, observation, experimentation and of the marks. Cái thế gian pháp là nó kẹp vào cái tướng. Whereas that's why in Buddhism, in contrast, we don't worry about. If you worry about the marks, that's about then you are afflicted. You are overwhelmed by the end, by the end points, by the nếu mà chấp tướng thì quý vị kẹt vào cái ngoại tướng. Whereas Buddhism, we worry about the core, the problem. Nhưng Phật giáo mình chú trọng về cái căn, cái nguồn gốc của vấn đề. Okay, so in Buddhism we don't worry about the external marks. Bên Phật giáo mình không lo ngoài cái ngoại tướng, but we concentrate on sharpening our roots. Phật giáo mình thay vì mà lo cái ngoài tướng, lo những cái chuyện ngoài sự đó, rồi mình trồng cái thiện căn của mình. We plant good roots, we plant sharp roots. Mình tìm cách mà tạo ra cái thiện căn, những cái lợi căn. And that's how, if you have the good roots, naturally
you have the chance to have great fruits, good fruits. Có thiện căn thì tự động trong tương lai quý vị sẽ có thiện quả. Okay, so it's the root that will primarily dictate the nature of your fruits. Thành cái căn đó là nó chỉ định tới cái bản tính của cái quả của trái cây quý vị sau này. Okay. Any questions or comments? Yes. Is Confucianism a part of Mahayana? Confucianism can be is part of Mahayana, absolutely. Yes. Cái nhà Nho vẫn là đạo Phật như thường. It's part of Mahayana, definitely. It paves the way for people, prepares people to go into deeper levels, higher levels of wisdom. Cái nhà Nho là chuẩn bị cho chúng ta để mà có thể tạo thêm cái trí huệ, mở trí huệ nó cao hơn nữa. Okay, it's a good start. Rất là tốt. Yes. Observing any form of filiality, would that create enlightenment blessings? It would help towards it, yes. Observing filiality will plant good roots for you. Nếu mình giữ hiếu thì cái đó nó giúp quý vị tạo cái thiện căn cho quý vị. Filiality is when you observe filiality, you're creating good roots for yourself. Mình giữ hiếu là mình đang tạo thiện căn cho mình. Okay? That goes towards. But remember the patriarch teaching that you have. Yes, you plant the good roots, the sharp roots, but it's for the purpose of opening your kindness and compassion. Nhớ, mặc dù quý vị trồng thiện căn, đó chỉ là bước đầu thôi. It's only in the beginning. Master YongHua somehow teaching the same thing. He says, you should be filial. We Buddhists should be filial. Monks and nuns should be filial. But it's only the beginning for you to eventually develop your kindness and compassion. You stop midway, then you are not filial at all. You're not filial enough. Ngài Tuyên Hóa cũng vậy, Ngài nói là các con phải giữ cái gọi đạo hiếu. Thành ra cái tụi học trò nó không hiểu, nó tưởng đạo hiếu là chừng đó thôi. Thiệt ra đạo hiếu này đó là để quý vị bắt đầu thôi. Rồi cái mục tiêu đạo hiếu đó, cái tối thượng của đạo hiếu là từ bi. Okay? Okay, so the worldly knowledge, the worldly Dharma, we have a Buddhist have a saying, the worldly Dharma is groping at the end of the marks. Okay, thành ra Phật giáo mình có cái câu đó, cái thế gian pháp á, là chấp vào những cái tướng. Mình giống như là mình chạy ra ngoài, mình lo cái chuyện ngoại sự. You worry about the external things. In Buddhism, we worry about our core. Phật giáo mình là tu bổ cái gốc của mình. Okay, your core. That's what Buddhism is about. Phật giáo mình dạy cái vị tu bổ cái gốc của mình. Okay, refine your roots, sharpen your roots. Mình tu bổ cái gốc của mình trồng cái thiện căn càng ngày nó càng lợi, nó càng sâu xa. Okay, so just like Venerable Xian An here, a lot of people have to struggle. I also struggle with the fact, how come you become a monk or a nun, then you are as a form of filiality. Lúc đầu thầy cũng thắc mắc những cái cô hiền an này đấy. Hỏi làm sao mình cạo đầu nó cái gọi là một cái loài báo hiếu. And it turns out that in time you see for yourself. Từ từ sau cái thời gian rồi chị hiểu tại sao nó là báo hiếu.
and the Buddha didn't lie. Đức Phật không có nói dối. Okay, any questions? Actually, the more wisdom you have, naturally you become more filial. Yes. Thực thật, khi mà quý vị mà có trí huệ, càng có trí huệ, quý vị càng có hiếu hơn. It's just that people don't see the filiality anymore. Cái khổ là cái người mà có trí huệ rồi, người ta không thấy được cái báo hiếu người ta nữa. Okay? The filiality you can observe is not the ultimate filiality yet. Cái báo hiếu quý vị thấy được nó chưa phải là báo hiếu tối thượng. Yes, Green. Yes, Master. When Master YongHua wanted to become a monk, but his mom asked him to stay with her until she died, and he did that. Does it mean that he been less filial when he stayed at home with his mom, and if he would have gone to the monastic? Each case is different. Okay. Hỏi là Ngài Tiến Hóa lúc mà Ngài xuất gia đó, xin xuất gia mà mẹ nó khoan xuất gia để mà ở với tao. Okay. Cho tới khi tao chết thì Ngài mới ở với bà mẹ như vậy. In his case here, he chose to stay with his mother. Trường hợp Ngài Tiến Hóa, Ngài ở với mẹ của Ngài. Filiality is wide open. Each person practices differently. But the cause and condition between the parents and the children are totally different for each case. Mỗi cái trường hợp nó mỗi khác. Cái sự liên hệ, cái nhân duyên giữa cha mẹ với người con nó khác nhau. So the way the filiality is practiced is very diverse. Mỗi người nó mỗi khác nhau. Không thể nào nói có. It's no one size fit all at all. Cái giáo, cái đạo lý nó không có gì mà nó cứng cáp hết đó. Rất là uyển chuyển mỗi trường hợp. Okay. In his case, he chose to practice filiality that way. Okay. Trường hợp Ngài Tiến Hóa, Ngài chọn bái hiếu như vậy. They are great monks and nuns in the history of Chinese Buddhism. Trường hợp trong cái lịch sử của Phật giáo người Tàu, there are many monks nuns who ran away from a family against the parents' wishes. Có những trường hợp khác là mấy ông sư đi bỏ cha mẹ, bỏ gia đình đi. Đó. Okay. So each case is different. Yes. So I didn't even tell my father that I was living home life. But then at the end, when I broke the news, his response was so different from I anticipated at the beginning. And actually, it has improved our relationship much more than it has ever been before. Lucky you. So I think it's just different. I don't know. So I feel that I'm being failure. Cô nói là lúc mà xuất gia là lén xuất gia rồi xong rồi sau khi nói báo cho ông cha là ông cha cái phản ứng ông cha nó làm ông ngạc nhiên lắm. Cô rất là ngạc nhiên. Ông cha không có phiền toái gì nhiều. Thiệt ra hiện sự liên hệ càng ngày nó càng tốt hơn nữa. Okay. One of the things why living the home life in acrophiliality is một cái lý do mà tại sao cạo đầu xuất gia là một cái hành động của báo hiếu. Because if you cultivate, nếu quý vị tu, you become a better person. Okay, you become a kinder and more compassionate person. Quý vị tu đúng, quý vị trở thành từ bi hơn. Okay, and that's one of the best way to be filial. Đó là một cách mà báo hiếu tốt nhất. Okay, because your parents will also be happier. Nó quý vị, cha mẹ quý vị sẽ hạnh phúc hơn nhiều. When the children become more kinder and more compassionate, the parents benefit greatly. Khi người con cái mà nó trở thành từ bi hơn thì cha mẹ nó hưởng lớn dễ sợ, cái lợi lớn dễ sợ lắm. Tremendous benefit to the parents, right? Yeah. All right. Yeah. Later. I'm busy. He wants. Yeah. Go play with him.
Yeah, just get something. Yeah, get one. Get the dolls. Yeah, you can take one. Nacho. Huh? Okay, sorry kid, I have work to do. All right, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. In the back. I was wondering if it's the same concept as the Bible says to honor your mother and father. Or is it honoring same concept of being a filial to your parents? Honoring your parents is part of filiality. But filiality is more than just honoring. It's about doing. Okay? Filiality is a lifelong thing. You do. So I guess it's kind of the same concept. So honoring is just only a small part of it. Okay, you take care of your parents. Yeah, basically the same teaching that we have. Yeah, you commit to taking care of your parents. That's what filiality is about. Okay, báo hiếu đó là không phải chỉ là tôn trọng cha mẹ mình. Báo hiếu là mình lo lắng cha mẹ cả đời luôn. There you go. Okay. Yeah. Nice, huh? All right. Any other question? Yes. Internet. When Earth-store Bodhisattva 为求而发宏愿利益所有三途苦众生, that was double filiality. Yes. So she's asking, 小孝于母，大孝顺于众生. Is that the right interpretation? Repeat that. I couldn't quite catch it. Someone is speaking at the same So time. small filiality is when you save you're filial to your parents, but big filiality is when you help living beings. Yes. You ask it, and now you ask it, I will explain to you. When you filial, the way the Chinese teach you, the Asian teach you only filial to your parents and your ancestors. Thì giảng cái gì cho quý vị biết, người Tàu, cái văn hóa người Tàu nó báo hiếu là cái vị chỉ báo hiếu cho cha mẹ tổ tiên mình thôi. Okay. But for us Buddhists, người Phật giáo mình, okay, if you really believe in filial to your parents, và khi mình tin mình báo hiếu cha mẹ mình, okay, if you're repaying your mother, your parents' kindness, mình trả cái nợ cha mẹ mình, okay. The Buddhist is incredibly wise. Người Phật giáo mình nó rất là từ bi, rất là có trí huệ. We know that living beings, all living beings were our parents. We believe living beings are all our parents. Mình tin rằng Phật giáo, mình tin rằng chúng sanh là cha mẹ mình, tất cả chúng sanh là cha mẹ mình. That's why we aren't just filial to our parents, we also filial to all living beings. Thành ra Phật giáo mình, Đại thừa mình, không phải chỉ báo hiếu cha mẹ không, mà báo hiếu cho tất cả chúng sanh luôn. Okay. All right. Any other questions? Anh thắc mắc gì khác không? All right. Next, 34. First are causes, then effects ensue. As such are different paths. Thus, the Buddhist does not plan bad causes, naturally will not have to eat bad fruits. 前因后果如是数图，故此否不种恶因，自然不会自吞恶果。So he says, the patriarch says, of course there's a cause and effect, which follow each other. Thì ngài Lục Tổ mới dạy, có nhân có quả, nó đi đôi với nhau. Mình trồng nhân thì ra cái quả. Và vì vậy hai con đường nó khác nhau. Vì vậy người Phật tử không trồng ác nhân thì tự động sẽ không có ác quả. All right.
The Chinese has a shu tu. It says the what translation is the superior path, the superior way. Okay, and so what he's saying that the Confucian teaching is there already. It's just that they don't practice it to the extreme. So, nói cách khác, nói về con đường nó hay hơn, có nghĩa là thiệt ra cái nhà nho ta dạy sẵn đó rồi, tại người ta chưa hiểu được tới nơi tới chốn thôi. Okay? It's a difference in degrees, a difference in a depth. Thiệt ra nó giống nhau, nhưng đều nó khác ở chỗ chiều sâu của nó thôi. Nó sẽ đi xa hơn chừng nào thôi. Alright? Questions? 35. Liu Chulue heard it and was really moved and understood, told everyone in the village. At that time, the villagers quickly repaired and cleaned up treasure forest temple, wanted to invite these guests to live in this temple to teach the villagers. Liu Chulue 今后十分感悟，变造村中父老，使赵武侯、玄尊、赵书郎等尊民速将宝林寺修理精少，要用这位各官进驻寺庙，为尊人造化。So at that time, the Confucian the nephew was very impressed, and he actually was very grateful. Lúc đó cái ông nhà nho sĩ này nghe được giảng rồi rất mừng dễ sợ, because he was able to see the depth of this Confucian teaching he couldn't see before. Lần đầu tiên cuộc đời mà thấy được cái chiều sâu của nho giáo mà trước ông chưa thấy được. So he's very grateful. Rất là gàn gu. He understood actually. He opened his eyes and mind. Nhờ nghe ngài giảng như vậy, thành cái tâm tư được mở ra. Okay. Và rất biết ơn, thành ra nói mọi người biết. And he's an opinion leader, so a lot more people would believe because he would instruct the elders and the people in power. Thành ông khuyên những người trưởng lão, lãnh đạo trong cái làng đó. Okay. So they decide to quickly repair the Bảo Lín Sư, the Jewel Forest Temple. Thì họ mới là sửa cái Bảo Lâm Từ đó. It later became Nản Hỏa. Sau này thành Nam Hoa, chùa Nam Hoa đó, the famous Nản Hoa Temple, and asked him to stay there to teach the villagers, và thỉnh ngài ở lại tới cái chùa đó, ở lại trụ trì đó và để mà dạy chúng sanh, gọi là Gao Hoa. Zao Hua here is the Chinese concept of nurturing and transforming. Cái gọi là sao là tạo hóa chúng sanh. Meaning that as a teacher, this is a Chinese tradition. I don't know about the Indian tradition. It's Chinese tradition I learned from these great teachers. Is that you need to nurture and transform people. The good know advisors do that. Cái người thiền trí thức là phải nuôi dưỡng và gọi là tạo hóa là nuôi dưỡng và
biến và đổi người tới người. You have to nurture them. Okay, là phải nuôi dưỡng người ta. It's just like a baby. Mấy đứa con nít vậy đó. You need to nurture them, give them a chance to grow up and develop. Nuôi giống như mình nuôi con nít vậy đó, là mình cho nó cái cơ hội, bảo vệ cho nó, lo cho nó để nó có cái cơ hội để mà nó có thể trưởng thành được. Okay? And in along the process, they're going to ruin your TV sets and everything else. And và trong cái thời gian tới nó phá, nó hư những đồ quý vị. Okay? That's part of nurturing, the cost of nurturing. Mình nuôi dưỡng mà để cho nó phá, mình phải chịu. Okay? Let them be. Okay? Để cho nó phá không sao hết đó. Okay? And once when you nurture them, so they have the chance to develop. They need time to develop. Okay? Thành cái người dạy người ta phải cho cái đủ thì giờ, như con nít đủ thì giờ để nó trưởng thành. They need to grow up so that you're able to absorb it. Okay? Là nó nuôi, nó lớn rồi, nó trưởng thành rồi, nó có đủ sức, nó mới hiểu được, nó mới thọc được. Okay? That's what education is about. Cái giáo dục là như vậy đó. Agree or disagree? Because the purpose of education, cái giáo dục là như vậy. You need to nurture them. Giáo dục là mình nuôi dưỡng họ lên, so that you can transform them into something worthwhile, something useful for society. Cái giáo dục đối với thầy là mình phải nuôi dưỡng người ta để mà trong tương lai người ta có thể biến hóa được, người ta trở thành một cái thành phần tốt trong cái xã hội này. Agree or disagree? And so it's in a way it's a good thing that people who are in education are not making enough money. Như khi cái những người trong cái dòng giáo dục người ta làm ít tiền như vậy. Because it's an ideal. You're not supposed to make money. Giáo dục không phải để làm tiền. Okay? You educate because you're supposed to sacrifice to nurture others. Cái giáo dục là mình hy sinh để mình nuôi dưỡng người khác. Just like parents have to sacrifice to nurture their children. Giống như cha mẹ phải hy sinh để mình nuôi dưỡng con cái mình. Okay? That's what we're supposed to do. Okay? But then nurturing is not enough. Để phải nhớ rằng nuôi dưỡng chưa đủ. You need to transform them. Đều phải biến hóa nó, so that they become good people. People with wisdom, good heart. Đều phải đừng quên là cái giáo dục là mình không phải nuôi cho nó không, mình phải biến hóa nó, khiến nó trở thành một con người tốt, có tâm địa tốt. Questions or comments? Unfortunately, I think it gets lost in all cultures. Đây là cái mà I learned so much from reading the ancient Chinese texts. Thành ra học hỏi rất nhiều khi mà đọc những cái văn cổ văn người Tàu đó. This is so, they have so much wisdom there. Nó có biết bao nhiêu cái trí huệ ở trong. Okay, and that's why back then they were able to produce so many great monks and philosophers and generals and kings and queens and so forth. Bởi đời xưa họ có cái chiều sâu trong cái văn hóa của họ, thành họ có thể biết bao đào tạo, biết bao nhiêu nhân tài, biết bao nhiêu Bồ Tát, biết bao nhiêu là người vua, biết bao nhiêu người khoa học gia, biết bao nhiêu người triết lý gia. Okay, yeah, because they have a proper attitude for teaching, for educating. Thành ra hồi xưa họ có họ có biết cái cách để mà giáo dục người khác. All right? Questions or comments? Có ý kiến thắc mắc gì không? All right.
Slide number 36, tấm 36. 15 years later, the 6th Patriarch left Guangzhou, light filial temple. The abbot Venerable Yinzong sent lots of gifts, brought thousands of monks to send the 6th Patriarch back to Shaoxi, treasure for his temple. 15 năm sau, Ngài đi bỏ về lừa rời cái Quảng Châu, và cái ông Ngài Ấn Tông gửi rất nhiều quà cáp và đem 1.000 người sư đi theo tới Tào Khê. Okay, so back then, 6th Patriarch had 1,000 monks and nuns to follow him. Hồi xưa ngài Lục Tổ có nhiều người xuất gia đi theo học đó. A lot of people studied from under him. Người theo ngài học hỏi với ngài. Okay. Number 37, when rebuilding the temple, the 6th Patriarch specially built a nunnery on the right side of Chuoxi Spring for Bhikshuni Wu Jin Zhang. Khi mà xây lại cái chùa đó, Ngài Lục Tổ cố ý xây một cái ni viện ở bên tay phải đó cho sư cô Vô Tận Tạng. Okay, so the 6th Patriarch took good care of the nun. Thành ngài Lục Tổ báo cái ơn lại cho cái sư cô vô tận tạng này. She's the key to his work at that Bảo Liễn Sư. Thành ra ngài cái sư cô đó là cái then chốt để ngài có thể hoằng pháp ở cái chùa vua Bảo Lâm. Okay, so he took care of her. Ngài lo lắng cho sư cô. All right, questions? And later, this Wu Jin Zhang Bhikshuni became enlightened. Để sau này, sư cô Vô Tận Tạng này mới đắc đạo. She became enlightened. She achieved great enlightenment. Sau này đạt được cái đại giác ngộ. And then she wrote a poem. Typical, the people who were enlightened back then, they wrote a poem to commemorate their moment of enlightenment. And khi mà như cái đời xưa đó, người ta có cái truyền thống khi mà quý vị đắc giác ngộ rồi, người ta quý vị biên một bài thơ trong lúc giác ngộ đó để diễn tả cái hiểu cái giác ngộ của mình. So she wrote a poem to describe her state of enlightenment. Coi thử lúc mình giác ngộ đó, cái tâm mình nó ra sao. To see what is the state of mind when she became enlightened. Okay, so she wrote this poem. She go với biên cái bài thơ này. And we translate it into English for you. Dịch ra tiếng Anh cho quý vị. For endless days I seek the spring, but could not see the spring. 今日寻春不见春. Đã vô tận ngày tìm mùa xuân mà không thấy được mùa xuân. Không thấy được mùa xuân. The grass sandal trample and crush the mountain peak cloud. Mảng xế tha po lình thổ yến. Là cái giày cỏ đó mình dẫm trên. No crying? Tough kid. This boy is tough. And he lies there, he says, so what? Thằng nhỏ này nó khiếp thiệt, nó té, nó nặng á. Of course he feels something. Đương nhiên nó bị ê người, nó ngồi nằm yên vậy thôi. Meaning this boy is built to take a beating.
Có nghĩa là nhìn người đó biết là nó là cái sức người ta chịu cái đánh đập. Xưa mang giày cỏ, back then you weave the dry grass to make a sandal. Từ xưa đó kết cái giày cỏ, and she uses to climb the mountain peaks, and it's so high that the clouds were actually, she was like as if she's walking on the clouds, crushing those clouds. Từ xưa sư cô này đã từng lên núi, đỉnh xa dễ sợ, đỉnh cao để mà tu hành. Lúc mà đi cái giày thì cái đỉnh cao như vậy, cái mây nó giống như là nó dính lên trên đỉnh đó. Last night we were driving back. There's some fog, so we like crushing, piercing through the fog ourselves. Tối hôm qua thì lái xe về thì tới gần Los Angeles, cái nó có hơi sương mù một tí, thì lúc cái xe mình đi ngang sương mù, so you piercing through this fog here, xuyên qua sương mù. It's kind of cool, unreal, surreal. Right. So this lady here, this nun here, was used to go up to the higher mountain peaks to practice. Sư cô này lúc trước đó, đã từng lên mấy cái đỉnh cao mà tu, thành ra mấy cái đỉnh đó giống như dẫm lên mây. So you walk on the clouds, on the ground. Mây nó xà trên đất á, cô đi dẫm mây, thành ra nó nát bay. So when you press on these clouds, when you step on these clouds, the clouds dissipate, they're crushed. Okay, and dẫm lên mây giống như là bị đạp mây tan vậy đó. Okay, and so meaning that the first two lines of the Gatha means that hai câu đầu nói là sao? He says, I've been seeking for enlightenment. Tôi đã tìm cái sự giác ngộ từ lâu rồi, but I could not find it. Kiếm không ra này. I even went to the mountain to practice meditation and to practice by myself. Đời xưa đó, sư cô là một người phụ nữ thôi mà dám leo lên núi tu một mình. Okay, đã treo lên núi mà rất là cao mà rất hẻo lánh. So she used even as a woman, she would climb to the mountain, highest peaks to cultivate. Okay, cái tâm như vậy, that's her resolve right there. Cái người có quyết chí như vậy. She has a very big heart. She says, I want to seek enlightenment. I'm willing to pay the price. Tôi sẵn sàng, tôi muốn cầu cái sự đại giác ngộ. Tôi sẵn sàng trả cái giá rất đắt để được giác ngộ. Okay? So back then, as typical of these people, without a teacher, is they go and seek and go to the mountain to meditate. Từ xưa đó, mấy người này không có thầy, nên họ cách cuối cùng của họ là họ lên núi, họ ngồi thiền. Alright? And they weren't prepared to go to the mountains. Thì thật mấy cái người này đó, nó chưa được chuẩn bị để lên núi. That's why most of them fail. Vì không được chuẩn bị, nên họ lên núi họ sẽ thất bại. If you don't have the proper preparation, you'll be wasting time, that's all. Không có được chuẩn bị đàng hoàng, thì chỉ phí thời giờ của mình thôi. Yes, question. So was her enlightenment considered sudden, since Master said she achieved great enlightenment? So was she enlightened before, just not great yet? She was enlightened before, but she's not didn't experience great enlightenment, in my humble opinion. Đối với thầy đó, cái này là nói sư cô đó, lên núi tu như vậy là có được cái sự giác ngộ, để mà tiểu giác ngộ thôi. You go to the mountains, it's most often these people who go to the mountain, they experience small enlightenment. Những cái người lên núi tu thường họ có một tí giác ngộ trọng. Okay. All right. And after that, coming back, I smile as I hold the fragrant plum blossom. Bây giờ tôi trở về lại,
tôi mỉm cười cầm cái hoa mai thơm. In China, the plum blossom is very fragrant, especially when it's very cold. In cold weather, they create very fragrant plum blossoms. Đời bên Tàu đó, cái khí hậu nó lạnh, thành ra nhờ khí hậu lạnh như vậy đó, khí hậu lạnh như vậy đó, thành ra mấy cái hoa mai đó nó rất là thơm. The spring is already blooming fully at the tip of the branch. Và mùa xuân là đang nở nơi cái đầu của cái cây mai này. So she smiled at this branch with the flower. Cái cô này mỉm cười nhìn cái mai này, cái hoa mai này, biết rằng mùa xuân đã tới rồi trên cái đầu của cái cây mai này. So she realized as she smiled at it because she feel that the tip of the branch is the manifestation of her enlightenment, or her opening of the wisdom. Nhìn cây mai mỉm cười, nhìn hoa mà giống như đó là thấy mùa xuân rồi. So this flower here represents the enlightenment. Okay, cái hoa này tượng trưng cái sự giác ngộ của cô. Okay, so she finally found the spring she's been looking for. Cuối cùng tìm được cái mùa xuân mà cô đã tìm tòi từ lâu rồi. So that's this shows that she's enlightened. Cái bài thơ này, bài kệ này chứng minh là sư cô đã đắc giác ngộ rồi. Okay, it's a gentle joy that only you will experience. Cái vị giác ngộ rồi đó, có một cái sự sung sướng, an lạc mà rất nhẹ nhàng, quý vị cứ biết thôi. Only you can experience it. Quý vị sẽ biết cái cảm giác đó. Okay, and that's how she expresses. That's how she expressed that feeling right there. Thành sư cô mới mô tả cái cảm giác mà nó khoan khoái, nó nhẹ nhàng đó qua cái bài thơ này. Through this gatha, through these verses. Okay, we ordinary people, when we have some achievement, we go to the bar and have some champagne. Còn người thế gian Pháp, người thế gian của mình, mỗi lần có sự thành tựu, mình đi uống rượu, nhậu nhẹt, right? And these people, when they achieve this, it's a inner joy that they experience. Những người giác ngộ thì có cái sự sung sướng mà nó nhẹ nhàng ở trong, họ mới biết ở trong thôi. Okay. Questions or comments? Có thắc mắc ý kiến gì không? It's just not like I see worldly people say, hooray, hooray, hey, I win the super lotto, or Eureka, I made an important discovery. Và người thế gian Pháp nói là mới trúng số độc đắc, hoặc là tôi mới hiểu được cái đại ý nghĩa, cái sự phát minh mới. Còn người ta giác ngộ, nó chỉ như vậy thôi. So the joy of great enlightenment is that it's quite different. Cái sự sung sướng của cái giác ngộ nó khác là cái thế gian Pháp mình nhiều lắm. Yes, sir, in the back, orange. So the person that is saying, for the endless days I seek the spring but cannot see the spring, who is talking there, the patriarch? I'm sorry, what is the question again? Who is talking when the person says, for endless days I seek the... Yeah, this is the nun who a very, very serious cultivator. It's very rare to find a nun came from a wealthy family, who decided that
her purpose in life is to become enlightened. But at this point, she was not enlightened, right? Because she's saying that she cannot see the spring. Yeah, before she wasn't enlightened. But so seeking the spring. She was seeking to be enlightened. Yes, she's seeking to be enlightened. Okay, I understand. She's willing to go to great lengths to go isolate herself and practice in hardship. And then she came, and then he says she came back down to the mountain, from the mountain. Was she got enlightened there after coming down? No, she came back, and because of after learning from the Master Huineng, he was able to practice and achieve enlightenment. So achieving enlightenment means that you're achieving. What is the purpose of getting enlightened then? The purpose of getting enlightened is that you become a great person. Much greater than before. Sư cô này lúc trước là một nghìn con nhà giàu, người có học thức mà bỏ hết tất cả đi tu để cầu cái sự đắc giác ngộ. Mà thành ra có người ông hỏi như đều lên núi tu mà không đắc giác ngộ được. Lúc xuống gặp ngài Lục Tổ mới được dạy, mới được đắc giác ngộ. Okay. Ông này mới hỏi vậy đắc giác ngộ làm gì? Thì trả lời đắc giác ngộ quý vị trở thành một cái đại nhân vật. You become a very important person. Very, very important. Rất là quan trọng. All the Buddhas know about you. Tất cả Đức Phật biết quý vị. By name. By face. Nhìn quý vị, nhìn cái mặt là biết ngay. Nhìn biết cái mặt quý vị, biết cái tên quý vị. Okay. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yeah, you can walk just like that now. And Master YongHua gave his question in the back. 비구니 스님이 깨달으셨다고 했는데 어떤 공부를 하셨는지 아니면 고행을 어떻게 하셔서 깨달았는지 그게 궁금합니다. So he says the Bhikkhuni was enlightened. What kind of cultivation method did she use? What kind of hardship did she have to go through in order to get that big enlightenment? Câu hỏi là sư cô đó đắc đạo làm sao, làm gì, phương pháp gì mà đắc đạo được? We don't know. It's not recorded. Chúng tôi không biết. It's not clear on how what she did exactly to become enlightened. Không biết là sư cô làm gì để đắc đạo được. All we know from the records is that she practiced on her own and she did not become enlightened. Mình chỉ biết rằng sư cô tu một mình thôi. Like many people back then, they practiced by themselves. Biết bao nhiêu người thời tự tu một mình thôi. Họ không đắc đạo được. Okay. And it's not until they met with she met with the 6th Patriarch that she understood how to cultivate. Sau khi gặp được ngài Lục Tổ mới hiểu cái cách để mà tu. And that's why later she became enlightened because of that. Sau hiểu cách tu rồi đó, thì sau này mới đắc được giác ngộ. Alright, so enlightenment has so many different pathways. Cái đường tới giác ngộ mỗi người nó có cái khác nhau, thành nó có nhiều đường khác nhau. Each person will be different. Mỗi người nó mỗi khác. That's why it is said in Buddhism we have 84,000 Dharma doors. Each door will lead you to enlightenment. Can lead you to enlightenment. Phật giáo mình nói là có 8,400,000 pháp môn khác nhau. Mỗi pháp môn đều có thể dẫn quý vị tới cái đường giác ngộ. Alright? Does it help? So it's different. Mỗi người nó mỗi khác. Whatever works for her may not work for you. Cái gì mà nó có hiệu quả cho sư cô không có nghĩa nó có hiệu quả cho quý vị. Alright? And what happened is that it's more important. The point of the story, cái ý nghĩa câu chuyện là như vậy, là
She studied Buddhism. She looked for the research ways to cultivate, to attain enlightenment on her own. Cái ý nghĩa của câu chuyện là như vậy. Là trước sư cô đó có cái cao vọng. Cô học hỏi nghiên cứu Phật pháp để tìm mọi cách để mà đắc giác ngộ. And she failed to do it on her own. Okay? She's very smart. Người rất là thông minh, người có học thức. And she could not pull it off. Nhưng mà làm không được. Okay? And it's not until she met with the 6th Patriarch, cho tới khi mà sư cô gặp ngài Lục Tổ đó, he's able to show her how to do it properly. What she was doing that was wrong. Gặp ngài Lục Tổ, ngài mới giảng sư cô biết là cái sư cô không hiểu chỗ nào, làm sai chỗ nào. And that's why she's able to later become enlightened. Sau này nhờ những cái lời dạy đó mới tu, mới tiếp tục mới đắc đạo được. Okay. So what happened is that the meaning of the story is that for most of us, looking for information from books, from reading, will not bring you to enlightenment. Sự thật là như vậy, là tất cả chúng ta cứ lo đòi đọc sách, lo đòi nghiên cứu tài liệu, thì cái vị thầy đã thấy những người đó không ai đắc đạo được hết. You know that? The people who became enlightened usually were taught how to do it. Thường đại đa số những người thầy biết mà họ đắc đạo được, tại nhờ có người thầy chỉ con đường. What happens is that the teacher, the role of good no advisor in Mahayana is to bring you to this Dharma door for you to try to break through. Nên bên đại thừa mình cái người thiền trí thức bổn phận người thiền trí thức nhiệm vụ người thiền trí thức là dẫn chúng ta tới cái pháp môn, mà mình phải dùng pháp môn nó mới qua được bên kia. And you need to go cross this door, this called Dharma door. The door here, which is the Dharma you practice, is the door that bring you to the other side. Okay. You bring you from confusion to enlightenment. Thì cái pháp môn có nghĩa là cái phương pháp mà quý vị tu đó là một cái cửa để giúp quý vị đi từ bên này, cái thế giới bên của sự mê muội, qua cái cửa bên kia của cái cửa là cái thế giới của giác ngộ. Okay? So that's why as you can imagine, the materials are just like so vast, like an ocean of materials. Quý vị thấy không? Cái tài liệu sách vở của Phật pháp mình nó vô lượng vô biên. How do you know which one is appropriate for you? Sao biết cái nào nó có hiệu quả cho quý vị bây giờ? That's what happened to that lady and that bhikshuni. Thành sư cô đó có vấn đề như vậy đó. Okay. So that's the moral of the story. Câu chuyện ý nghĩa như vậy đó. Like many of us, okay, we practice on our own because we're not shown the way. Cái câu chuyện này là đại đa số chúng ta tự tu lấy, tại vì không có ai chỉ đường cho mình biết rồi đó. We figure it out, mình cứ suy nghĩ vậy thôi. We figure it out, and by the time we're old and too weak, it's too late. Mình cứ tìm đường hoài, và cuối cùng khi mình lớn tuổi rồi, hết sức rồi, quá trễ rồi. Okay? Whereas this bhikshuni here, she met with the 6th Patriarch who told her how to do it. Ngược lại, sư cô này gặp cái người ngài Lục Tổ, ngài dạy cái cô phương pháp. Là sao she later became enlightened. Nhờ vậy sau này đắc giác ngộ được. That's what the story is about, not the particular Dharma door she used. Ý câu chuyện là ý nghĩa là có người thầy, có người thiền trí thức dạy cho thì đắc đạo được, chứ không có cần nhấn mạnh về cái phương pháp. The Dharma door depends on each individual. Mỗi cái người có dùng cái pháp môn khác nhau. Okay, and so this poem symbolizes the fact that she went to great lengths to climb the mountains
a very dangerous thing to do, a lot of hardship, and yet she went to a great extent to look for a way to become enlightened. That's like typical of most of us. Là cái bài thơ này chứng minh rằng là sư cô này nó chịu hy sinh lớn lao lắm, chịu cực chịu khổ dễ sợ, leo lên núi, trèo lên núi để mà tu mà vẫn không được như thường. Just like the Buddha, he went to Snow Mountain for 6 years, he still didn't make it. Ngay Đức Phật because he followed the worldly store of knowledge on how to cultivate. Như câu chuyện Đức Phật vậy, Đức Phật tới Tuyết Sang để theo phương pháp tu hành của người thế gian. Okay? All that knowledge you have in the world, he followed it and tried everything and none of it works. Thành những cái tài liệu đó nó không rốt ráo. Whereas and after became a Buddha, sau ngày thành Phật rồi, he says, I have 84,000 Dharma doors, and now it would make it a lot easier for you to get there. Rồi Ngài mới nói, ta có 8,400,000 pháp môn khác nhau, ta có gì dạy các ngươi để các ngươi có thể tới đó dễ hơn là ta. I struggle so much because I didn't know about these Dharma doors. Tại vì tôi khổ, tôi không biết những cái pháp môn này. That's what patriarchs do. Tổ sư như vậy, they teach you how to get there. Tổ sư dạy chúng ta làm sao mà tới đó. Yes, green, blue. Master, so in regards to Dharma doors, this is something that our good knowing advisor helps us with. Is that right? Yeah. So, for example, Master YongHua brought some very important Dharma doors to this country. Như Ngài Tiên Hóa, Ngài đem cái pháp môn rất là quan trọng. Okay. So each patriarch puts a lot of emphasis on certain types of Dharma doors that's more appropriate for his disciples for those times, for those eras. Thì mỗi người tổ sư đó, họ nhấn mạnh những cái loại pháp môn khác nhau, tại vì nó có hiệu quả, nó có thích hợp với những cái người, cái thời buổi đó hơn. So for example, my Master YongHua, như Ngài Tiên Hóa, he says, for example, he went to this country, Ngài tới cái xứ Mỹ này. Okay, what did he teach? He teach about the sutras. Ngài giảng kinh gì? Mấy kinh Đại Thừa, Lotus Sutra, a very important Dharma door, kinh Pháp Hoa, Shrangama Sutra, kinh Lăng Nghiêm, the Flower Adornment Sutra, kinh Hoa Nghiêm. Okay, and on top of it, he taught Chan. Ngài là dạy thiền. Okay. Right? Wow. He taught a little bit about Pure Land Buddhism, dạy một tí về tịnh độ. Okay? Turns out the Pure Land people, the Pure Land Dharma door is not that appropriate for his disciples. That's why he didn't elaborate on that. Chẳng hạn như Ngài thấy rằng cái pháp môn niệm Phật đó, nó không thích hợp cho cho đệ tử của Ngài, cái thời của Ngài. His disciples became fourth stage Arhat, but they didn't become enlightened by reciting the Buddha's name. Như đệ tử Ngài đạt được A-la-hán quả, nhưng để không đạt được giác ngộ nhờ niệm Phật. Okay, so it's not. He never put that much emphasis on that. Okay, but what did he teach? He teach about bowing. Dạy. Okay, a lot of his disciples bow. Rất nhiều đệ tử Ngài Tiên Hóa lạy. 3 steps, 1 bow. Đi tam bộ nhất bái. Okay, and then he resurrected the secret school. Rồi Ngài dạy về cái mật tông. In particular, he transmitted the Hansanai. Nhất Ngài dạy về he taught Great Compassion Mantra, Shranga Mantra, Hansanai. Ngài dạy về chú Đại Bi này, chú Lăng Nghiêm này, Thủ Nhãn này. Those are his key teachings. Đó là những cái đại pháp môn họ. Those key Dharma doors he brought to this country. Những cái đại pháp môn mà đem cái thời này cho cái xứ này. All right. So each patriarch stresses different things for
for their disciples. Mỗi cái người tổ sư họ nhấn mạnh cái chuyện khác cho đệ tử của họ. Any other questions, comments? Yes, sir, in the back. I have two questions. What's a Dharma Lord, and would you yourself be considered a good knowing advisor? What is good knowing advisor? Two questions. No, if you are a good knowing advisor. If I'm a good knowing advisor, no, I'm not. Okay. I have a big mouth. That's why I'm no good knowing advisor. I shoot myself in the foot with my big mouth all the time. So I'm the last good knowing advisor that you want. Hai câu hỏi. Thầy có phải thiện tri thức không? Và thầy cái pháp môn là gì? Thầy nói thứ nhất là thầy cũng phải thiện tri thức. Tại vì cái miệng thầy nói tầm bậy lắm. Mà nói tầm bậy hồi, thành ra mất uy tín lắm. Thành ra không thể nào gọi là thiện tri thức được. And the Dharma door is, as I explained, what separates confusion from enlightenment is one door. Cái pháp môn đó nghe là hay lắm. Pháp môn đó, quý vị biết không? Cái pháp môn là giống như cái sự ngăn biệt giữa cái mê muội với là giác ngộ. If you have one side, confusion as we are right now, một bên là cái mê muội của mình đang có bây giờ. This is what we are. This side is enlightenment. Bên này là giác ngộ. The only thing that separates them is this door. Cái sự ngăn cách nhau đó, nó chỉ cái cửa này thôi. The Hinayana, they like to talk to you about a sea, ocean of suffering and so forth. In Mahayana, we tell you that between this confusion of suffering here and enlightenment, liberation, it's only one door. Bên Nguyên Thủy ta dạy, ta có là biển khổ, rồi này đại dương khổ, rồi tu di khổ, rồi đủ thứ hết đó, ok? Bên Đại Thừa mình thiệt ra đó, không có biển gì hết đó, chỉ là một cái cửa thôi. So between these two worlds, two extremes, it's only one door. So the teacher, the good knowing advisor, go to this confused world and show you which door, and you have to figure out to help to convince you to open the door and walk through. Okay? Người thiền trí thức bên Đại Thừa mình là vào cái cõi ta bà này đó để dạy quý vị cái pháp môn, cái phương pháp. Cái đó là gì? Chỉ cái cửa. Okay? So for example, one such door as I mentioned is the Flower Sutra, a Lotus Sutra, Dharma Flower Sutra. Hàng một cái cửa đó, hàng thầy nói là cái kinh Pháp Hoa. Okay? One Dharma door is the Great Compassion Mantra. Một cái cửa khác là cái chú Đại Bi. You recite this mantra, you become enlightened like he did. Chú Đại Bi là cái thần chú mà Ngài Tiến Hóa Ngài tụng để Ngài tới khi Ngài đắc đạo luôn. That's one Dharma door. Hands and eyes is another Dharma door. Một cái thủ nhãn, một cái pháp môn khác nữa. You see, all those are Dharma doors. And you pick one door, you open the door, you walk through. That's all it takes. Thành cái gì chọn một cái cửa và đi qua cửa đó là đắc giác ngộ ngay lập tức. That's how I see it. The Hinayana, they talk about sea of suffering. I don't see any sea of suffering. I don't see a door. Đối với thầy Nguyên Thủy nói là cái biển khổ, thầy đâu có cái biển khổ gì đâu, chỉ có cái cửa thôi là đi qua là xong. It's that simple. Nó giản dị như vậy đó. Okay? Yes, green, blue, whatever. After a while, I cannot see color anymore. Chói quá, lúc cuối cùng mắt này nó nhòa, không thấy được cái màu luôn nữa. Yes. Master, so at our temple we practice several Dharma doors, correct? So how do we I would assume we do not choose which one helps us go, we don't choose what our Dharma door is, right? I mean, somehow a Dharma door will be appropriate for us, somehow. Yeah, eventually one of these doors will be appropriate for you. One door, you don't necessarily do one thing. You do a thing to
prepare to go through one door. That's all it takes. Okay? Okay. Dharma doors meaning you don't necessarily stick to one thing. Yeah, this is where the Koreans are wrong. They say when you do Chan, you need to do Hoa Thổ. That's totally wrong. Thành ra chẳng hạn như cái pháp môn đâu có nghĩa là quý vị chọn pháp từ đầu chí cuối đâu. Okay. Chẳng hạn như người Đà Hàn ta nói thiền có nghĩa là tham thọ đầu. That's wrong. Son is not Hoa Thổ. Chan is not Hoa Thổ. Cái thiền đâu phải là tham thọ đầu. Okay. The Hoa Thổ is only one Dharma doors in Chan. Cái tham đầu chỉ là một cái phương pháp thiền thôi. But it's better, for example, if you don't understand meditation, to start learning the meditation foundation before you do the Hoa Thổ. Because in this Dharma ending age, we don't have the blessings that they have back then. Thành ra chẳng như người Đà Hàn hiểu lầm ở chỗ là cái tham tọa đầu là cái đâu phải là cái thiền đâu. Tại vì cái thiền nhiều khi nếu cái vị chưa đủ căn cơ đó thì phải chuẩn bị cái nền tảng trước cái đã, xong mới dùng tham tọa đầu sau. Đời xưa ta dạy tham tọa đầu ngay lập tức là tại vì hồi xưa người ta có phước báo hơn mình nhiều. Okay? Back then people are a lot more blessed than we are right now. They can sit in full lotus right away. Ngồi được kiết già ngay lập tức. Okay? And they can become enlightened doing the Hoa Thổ in half an hour. Ngồi kích giảng ngay lập tức, mà ngồi tham tọa đầu nửa tiếng đồng hồ đắc giác ngồi ngay lập tức. Half an hour. Don't need to go climb the mountain and trample on the clouds. Không cần phải leo núi để mà đạp mây. It's too long. Chậm quá. Okay, half an hour he's done. That's because they have the blessing. Ta có phước rồi. We don't have the blessing. Mình không có phước. That's why sometimes you have to be more flexible. Mình không có phước thì mình phải uyển chuyển hơn một tí. You prepare and eventually do the Hoa Thổ, for example, instead of doing the Hoa Thổ right away. Thành ra như nếu cái bị tham tọa đầu chẳng hạn mình chuẩn bị sau mình làm tu tham tọa đầu. Chứ còn bây giờ tu ngay bây giờ tham tọa đầu là không đi tới đâu hết đó. If you start without the proper foundation to do the Hoa Thổ, you will not succeed. Thành ra bắt đầu tu tham tọa đầu mà không đủ căn cơ thì tự động nó không tiến bộ. Okay, and that's why you should know that, phải biết cái uyển chuyển ở đó. The Hoa Thổ is not for everyone. Tham tọa đầu phải ai cũng tu được đâu. Not everyone can do it. I don't like Hoa Thổ. Personally, I don't like Hoa Thổ. Cá nhân người ta cũng thích tham tọa đầu. To me, it's too slow. Chậm quá. Why you have to do half an hour? 6th Patriarch, certain enlightenment. Ngay, tại sao bạn ngồi nửa tiếng làm cái gì? Thầy nói lục tổ là dạy là đố ngộ luôn. That's all it takes. Open the door, you go through. Mở cửa đi ngang ngay lập tức. Why do you have to do Hoa Thổ? Tại sao phải qua tham tọa đầu làm cái gì? Yes. Even for the sudden enlightenment, do you require to have the foundation first? Absolutely. Đố ngộ phải có nền tảng nhé. Okay. Any other question? Anh thắc mắc gì khác không? Yes. Wow, look at that. 5 hours. Excellent. Yeah. Wow. So young and yet so hardworking. You still have quite a ways to go. 73 tuổi ngồi 6 tiếng ngồi 6 hours. Wonderful. Great. Did she stop? Did she stop? Yeah. She came out? Oh no. Oh no. Tôi hỏi ngồi 6 giờ ngừng rồi hả? Nói ngừng rồi. Trời đất uổng quá. Oh no. So close. Okay, we stop here tonight. Thank you. Tomorrow 39. Ngừng lại ở đây.